Thương Vũ Kiếp, tập 26, Hào quang chân tính bay trong đêm đen, kỳ 2, bản fax từ tỉnh gửi đến. Ngày 20 tháng 7 năm 1999, Satan cuối cùng đã giáng xuống. Hắc ám phổ thiên cái địa, từ trong mối từng làm tử vi quan của vũ trụ, cuồn cuộn tràn ngập khắp tam giới. Địa cầu, nơi con người sinh sống, phút chốc rơi vào tăm tối và khủng bố. Nơi đây đã trở thành trung tâm tập hợp của tất cả các thế lực hắc ám trong toàn vũ trụ. Đó là một cuộc khảo nghiệm mang tính hủy diệt do các thế lực tà ác nhắm thẳng vào Đại Pháp và đệ tử Đại Pháp. Đồng thời, nó cũng đẩy vô lượng vô tế súng sinh vào thế đối đầu với Đại Pháp, đánh dấu khởi điểm cho một đại kiếp nạn của toàn vũ trụ. Nhìn lại chiều dài lịch sử văn minh nhân loại, đã có rất nhiều truyền thuyết cùng dự ngôn của các dân tộc lưu truyền lại cho hậu thế. Nổi bật nhất là lời sấm truyền từ 300 năm trước của nhà tiên tri vĩ đại người Pháp Nostradamus. Trong cuốn Các Thế Kỷ, ông đã sớm nhìn thấy và dự báo về một đại kiếp nạn kinh hoàng sẽ giáng xuống nhân loại vào đúng cuối thế kỷ năm 1999. Lật lại niên giám các sự kiện lớn của Pháp Luân Đại Pháp trên trang Chánh Kiến, ta thấy rõ từng bước đi của giai đoạn lịch sử khốc liệt này. Vào ngày 19 tháng 7 năm 1999, trong một hội nghị cấp cao, Giang Trạch Dân chính thức tuyên bố toàn diện bài trừ Pháp Luận Công. Ác mộng ập đến ngay đêm hôm sau, ngày 20 tháng 7, một chiến dịch bắt giữ và khám xét nhà các phụ đạo viên bùng nổ trên quy mô toàn quốc. Hàng chục nghìn học viên bàng hoàng trước biến cố đã đổ về văn phòng khiếu nại Quốc vụ viện, để rồi họ bị bắt giữ, bị lùa vào các nhá thi đấu khổng lồ ở Bắc Kinh như Phong Đài và Thạch Cảnh Sơn. Và đến ngày 22 tháng 7, cuộc đàn áp chính thức được công khai. Cả một hệ thống bộ máy quyền lực khổng lồ bủa vây từ mọi phía. Các mặt báo của Trung Cộng đồng loạt xuất bản những bài phê phán dài kỳ, bôi nhọ tà ác. Bộ Dân Chính lập tức ra thông cáo cấm Hiệp hội nghiên cứu. Kế đó, Bộ Công an ban bố cái gọi là 6 điều cấm, triệt để tước đoạt mọi quyền lợi cơ bản, cấm trao biểu ngữ, cấm phát tài liệu, cấm tụ tập luyện công, cấm thỉnh nguyện. Khắp các địa phương, công an ồ ạt truy bắt. Họ cưỡng ép người dân xem các chương trình truyền hình dối trá, đồng thời tàn nhẫn lục soát nhà cửa, tịch thu và thiêu hủy vô số kinh sách cùng tài liệu Đại Pháp. Thế nhưng, giữa vòng xoáy điên cuồng ấy, vào cái ngày 20 tháng 7, khi bão táp càn quét khắp các thành phố lớn, thì tại huyện Tiểu Thành lại bao trùm một bầu không khí tĩnh lặng đến kỳ lạ. Không một vụ bắt giữ trạm trưởng hay phụ đạo viên nào xảy ra. Có lẽ, nhà cầm quyền địa phương đã quá coi thường đời này. Trạm phụ đạo Tiểu Thành vốn lỏng lẻo, người tu luyện lèo tèo khoảng 200 người, mà quá nửa lại là những ông bà lão đã nghỉ hưu. Trong mắt tà ác, nhóm người nhỏ bé ấy không mang lại uy hiếp gì. Vì thế, lưỡi hái của cuộc đàn áp tại Tiểu Thành đã được tạm hoãn, dự định sẽ giáng xuống vào đêm ngày 22 tháng 7. Và rồi, buổi sáng ngày 22 tháng 7 năm 1999 cũng đến. Bầu không khí tĩnh mịch, nặng nề chịu xuống, như hơi thở nín lặng chịu lúc giông bão vỡ bờ. Tại tòa nhà bộ phận kỹ thuật, Lục Thanh đứng đó, tựa người vào ban công hành lang. Ánh mắt đăm đăm nhìn về khoảng không xa xăm. Chàng đang lặng lẽ, nhẫn nại ngóng chờ một cuộc điện thoại khẩn từ chị Chu ở văn phòng nhà máy. Hình thế những ngày qua vốn đã ngột ngạt, nay lại càng thêm nguy cấp. Chu Nghi Thanh trước đó đã bí mật báo cho Lục Thanh hay, điện thoại nhà bà đang bị cục công an nghe lén. Sợi dây liên lạc bị cắt đứt. Mãi đến đêm qua, khi phải dùng điện thoại công cộng gọi cho con gái Vương Ngọc Mai trên tỉnh, bà mới chấn động nhận được hung tin. Toàn bộ các phụ đạo viên, trạm trưởng, trạm phó của tổng trạm tỉnh đều đã bị vây bắt gọn vào đêm 20. Giờ đây, các học viên đang đồng lòng tập trung trước văn phòng khiếu nại tỉnh để đòi lại tự do cho những người vô tội. Ngày sáng sớm này, Chu Nghi Thanh đã gọi điện nhờ Lục Thanh chú ý nhận giúp một bản fax cực kỳ khẩn cấp từ tỉnh gửi về. Vậy mà, thời gian cứ trôi, Lục Thanh đã đi lại văn phòng vài bận, mòn mỏi ngóng trông. Đồng hồ điểm nhích dần về phía 11 giờ trưa, bản fax vẫn bật vụ ẩm tín. Cảm giác bất an dâng tràn như sóng cuộn, Lục Thanh không thể chờ đợi thêm. Chàng vội vã lộc cộc bước nhanh xuống khu văn phòng tầng 2, tiến thẳng tới bàn chị Chu để hỏi cho ra nhà. Vừa nghe Lục Thanh cất lời, chị Chu thoáng giật mình. Cô không đáp ngay, nét mặt hiện lên sự bối rối, ngập ngừng lắc đầu, rồi ánh mắt vô thức liếc nhẹ về phía bàn của trưởng phòng Viên Mẫn. Nhận ra điều bất thường, Lục Thanh quay sang hỏi Viên Mẫn, lại thấy trên gương mặt vị trưởng phòng cũng hiện lên vẻ căng thẳng, kỳ lạ, y như vậy. Bầu không khí trong căn phòng bỗng chốc đông đặc lại, e dè, nọng trĩu, một sự im lặng của những người muốn nói, lại không dám nói. Trưởng phòng Viên Mẫn trầm ngâm, do dự một hồi lâu, anh vốn định từ chối, nhưng Lục Thanh lại là một thanh niên vô cùng xuất sắc, do chính tay anh cất nhắc, tiến cử, cái ân tình ấy khiến Viên Mẫn không nỡ tuyệt tình. Anh chậm rãi kéo ngăn kéo, lấy ra bản fax đưa cho Lục Thanh. Thế nhưng, ánh mắt anh tối lại, buông một lời cảnh cáo nghiêm khắc, đầy sợ hãi. Cho cậu xem cũng được, nhưng cậu tuyệt đối không thể mang nó đi. Lục Thanh im lặng nhận lấy tờ giấy khổ A4, ánh mắt lướt nhanh qua những dòng chữ. Trên mặt giấy trắng, chỉ vòn vẹn vài hàng văn tự ngắn ngủi, nhưng lại mang sức nặng ngàn cân, chấn động tâm can. Không cần hỏi xem tôi là ai,
Các đệ tử Đại Pháp lẽ ra đều biết tôi là ai, quyết không cho phép Đại Pháp của vũ trụ tại cõi người gặp phải phá hoại, lập tức bước ra duy hộ Đại Pháp. Lập tức đến Bắc Kinh, đến chính phủ tỉnh, vẫn không bước ra thì không phải đệ tử của tôi. Lời kêu gọi thiêng liêng, uy nghiêm ấy vang lên trong tâm trí Lục Thanh như sấm chuyển, tâm can chàng chấn động dữ dội, những ý niệm lóe lên xẹt qua đầu như tia chớp. Bản fax này tuyệt đối không thể để lọt vào tay thế lực tà ác, nếu chúng có được, nó sẽ trở thành thứ bằng chứng giả mạo để chúng vu khống đệ tử Đại Pháp là có tổ chức cấu kết. Phải làm sao đây? Xé nát nó rồi ném thẳng ra ngoài cửa sổ phi tang, hay nhét thẳng vào miệng nuốt chửng để axit dạ dày vĩnh viễn thiêu hủy mọi dấu vết? Trong khoảnh khắc ngàn cân treo sợi tóc ấy, nhịp tim Lục Thanh đập liên hồi, cảm giác như mình đang là một người chiến sĩ đứng giữa lằn danh sinh tử. Nhưng không, ý nghĩ hủy diệt tờ giấy vụt tắt ngay lập tức. Bản fax này là một thông điệp vô giá, là lời kêu gọi thần thánh từ trên cao. Nó bắt buộc phải được đưa đến tận tay các học viên Đại Pháp tại Tiểu Thành. Mỗi sinh mệnh đều phải tự đưa ra quyết định cho con đường của chính mình. Và Lục Thanh biết rõ, sứ mệnh của chàng lúc này là bằng mọi giá phải đưa thông điệp này đến với trạm phụ đạo. Chỉ trong một cái chớp mắt, quyết định táo bạo được đưa ra. Lục Thanh gập phăng tờ giấy, nhét chặt vào túi áo ngực. Chàng ngẩng cao đầu, cất giọng dõng dạc: "Xin thứ lỗi, bản fax này em phải mang đi đây." Dứt lời, chàng quay ngoắt lưng, chạy vụt ra ngoài cửa. Viên Mẫn hoàng hồn biết mình đã rước họa tái đình, liền 3 chân 4 cẳng đuổi theo ra tận ban công đường 2. Anh ta tuyệt vọng gào lớn xuống sân: "Lục Thanh, cậu phải tự mình chịu trách nhiệm đấy!" Nhưng ở phía dưới, chiếc xe đạp của Lục Thanh đã như mũi tên lao vún qua cổng lớn nhà máy. Không lãng phí lấy một giây, Lục Thanh guồm đạp như bay tới nhà Lưu Quý Phân. Gặp được bà, chàng lập tức giao lại bản fax, dặn dò phải hỏa tốc phân phát đến tay Chu Nghi Thanh và các đồng tu khác. Mọi chuyện giao phó xong xuôi, bởi ngay trong khoảnh khắc này, tâm trí Lục Thanh đã hạ một quyết tâm sắt đá, lập tức lên tỉnh, bước ra hộ pháp. Chàng dừng lại bên một bốt điện thoại công cộng ven đường, tay nắm chặt ống nghe, lần lượt gọi cho Lưu Kiếm Phong và Bạch Phi để báo lại nội dung bản fax. Đứng trước kiếp nạn khổng lồ đáng bủa vây, đứng trước nguy hiểm khôn lường, phản ứng đầu tiên của hai người bạn lại kiên định và mạnh mẽ đến kinh ngạc. Vừa nghe dứt lời, chẳng mảy may do dự, cả hai cùng thốt lên một câu tính tại: "Cậu đợi tôi đã, chúng ta cùng đi." Về lại phòng ký túc xá tại thôn Tam Cô, Lục Thanh khẩn trương thu dọn vài món hành lý mỏng manh. Đang vội vã cất đồ thì những tiếng gõ cửa dồn dập vang lên. Mở cửa ra, Bạch Phi đứng đó, thở dốc. Lục Thanh nhìn xuống chân bạn, khóe môi khẽ nở một nụ cười ấm áp. Bạch Phi vừa đi công tác từ Quý Châu xa xôi trở về, vừa nhận điện thoại liền tức tốc chạy sang đây, đến múc chân vẫn còn xỏ nguyên đôi dép lê đi trong nhà. Lục Thanh bèn lấy một đôi giày của mình đưa cho bạn, nói nửa đùa nửa thật rằng mang giày vào, lỡ cảnh sát có đuổi theo thì còn chạy nhanh hơn được một chút. Nhưng những tiếng cười ngắn ngủi ấy cũng lập tức tan biến vào bầu không khí khẩn trương, ngột ngạt. Cả hai lao ra khỏi thôn Tam Cô, chạy đua với từng giây từng phút. Linh cảm nhạy bén mách bảo họ rằng bóng tối của tà ác đã phụ sụp xuống. Một tấm lưới sắt khổng lồ đang âm thầm siết chặt lại quanh huyện Tiểu Thành. Bất kỳ một sự chần chừ, chậm trễ nào lúc này cũng đồng nghĩa với việc họ sẽ vĩnh viễn bị nhốt lại, không bao giờ có thể bước chân ra khỏi nơi đây. Trên đường hối hả tiến bước, Bạch Phi chợt dừng lại bên một trạm điện thoại công cộng. Anh quay số gọi cho vợ mình, Hồng Lăng, báo tin ngắn gọn rằng 3 người bọn họ đang chuẩn bị lên tỉnh. Đầu dây bên kia, Hồng Lăng thông minh lập tức đoán ra sự tình. Cô liền hét lớn, giọng nói rung lên sự kiên quyết tột độ: "Không được phép bỏ lại một mình em ở huyện Tiểu Thành, phải đợi em ở bến giây, em đến ngay, đợi em đấy." 12 giờ 20 phút trưa hôm ấy, tại bến xe, 4 người bạn đồng tu kiên định, Lục Thanh, Lưu Kiếm Phong, Bạch Phi và Hồng Lăng đã tề tụ đông đủ. Họ lặng lẽ bước lên chuyến xe buýt đường dài, chạy thẳng về trung tâm tỉnh. Chiếc xe rùng mình chuyển bánh, bon bon lăn trên mặt đường. Bên ngoài ô cửa kính, phong cảnh non xanh nước biếc của cõi hồng trần đẹp như thơ, như họa, vun vút lùi lại phía sau. Thế nhưng, trái ngược với vẻ đẹp mộng ảo ấy, bên trong xe, biểu cảm của cả 4 người đều động lại một nỗi niềm sâu thẳm. Họ chìm vào một sự im lặng uy nghiêm, tĩnh mịch. Và ngay trong thời khắc ấy, ở một nơi rất xa xôi phía bên kia của địa cầu, sừng sững một ngọn núi lớn nguy nga uy chấn. Một vị tôn giả từ bi vô lượng đã rời khỏi chốn New York phồn hoa, bước lên đỉnh núi này và an nhiên tĩnh tọa. Ngài tĩnh lặng đưa ánh mắt vượt qua không gian mênh mang, tĩnh quan vạn vật thế gian đang vẩn vũ chuyển rời, và cũng đang lặng lẽ quan sát từng bước chân của các đệ tử nơi trần thế. Ngài ngồi đó, yên lặng, không nói một lời, giữa bóng tối bao trùm dày đặc của kiếp nạn to lớn chưa từng có, giữa cái họa loạn điên đảo khó phân biệt đâu là chân, đâu là giả của nhân gian, Ngài vẫn đang chờ đợi. Ngài muốn nhìn xem 4 người đệ tử nhỏ bé này của mình khi đứng trước bài thi sinh tử kinh hoàng ấy sẽ dùng sinh mệnh của mình để viết nên một đáp án như thế nào. Xin mời quý vị đón xem tập tiếp theo của Thương Vũ Kiếp. Câu chuyện quý vị vừa nghe được kể lại từ nguyên tác Thương Vũ Kiếp của Chánh Kiến Net. Để đọc trọn vẹn thiên truyện,
Xin mời quý vị ghé thăm trang Chánh Kiến, chánh kiến.org.